Ca mắc COVID-19 tăng cao chưa từng có, hơn 125.000 F0 trong ngày. Ngày 4 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 125.587 ca COVID-19, tăng 6.788 ca so với ngày hôm qua. Ngoài ra, Quảng Ninh và Bắc Ninh cũng bổ sung thêm gần 50.000 ca COVID-19. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 3 đến 16 giờ ngày 4 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 125.587 ca nhiễm mới, trong đó 19 ca nhập cảnh và 125.568 ca ghi nhận trong nước, tăng 6.788 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 79.992 ca trong cộng đồng. Hà Nội đứng đầu cả nước với 21.395 F0, tiếp đó là Nghệ An 6.657, Bắc Ninh 6.011, Sơn La 4.182, Quảng Ninh 3.919, Nam Định 3.870, Hưng Yên 3.702, Lạng Sơn 3.335, Phú Thọ 3.288, Bình Dương 3.201, Thành phố Hồ Chí Minh 3.070, Vĩnh Phúc 2.814, Thái Nguyên 2.670, Bắc Giang 2.653, Lai Châu 2.637, Hòa Bình 2.593, Tuyên Quang 2.582, Đà Lạt 2.560, Ninh Bình 2.405, Yên Bái 2.385, Hải Dương 2.317, Quảng Bình 2.305, Cao Bằng 2.159, Khánh Hòa 2.142, Thái Bình 2.138, Hà Giang 2.124, Lào Cai 1.984, Bình Phước 1.958, Hà Nam 1.896, Điện Biên 1.806, Bình Định 1.703, Đà Nẵng 1.689, Cà Mau 1.608, Gia Lai 1.276, Thanh Hóa 1.128, Quảng Trị 1.110, Lâm Đồng 1.088, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.067, Đắk Nông 894, Hà Tĩnh 846, Bến Tre 781, Phú Yên 776, Tây Ninh 697, Bắc Cạn 509, Quảng Ngãi 431, Thừa Thiên Huế 385, Bình Thuận 384, Quảng Nam 357, Vĩnh Long 341, Trà Vinh 313, Kon Tum 255, Bạc Liêu 250, Đồng Nai 179, Long An 154, Cần Thơ 133, Kiên Giang 130, Hải Phòng 106, An Giang 49, Đồng Tháp 48, Ninh Thuận 39, Sóc Trăng 38, Tiền Giang 23, Hậu Giang 23. Ngày 4 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Bắc Ninh đăng ký bổ sung 29.074 ca và Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 18.970 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội tăng 2.734 ca, Lai Châu tăng 2.637 ca, Bình Dương tăng 919 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 101.812 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 4.059.262 ca nhiễm, đứng thứ 30 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 41.093 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 4.051.832 ca, trong đó có 2.586.619 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 545.057, Hà Nội 340.443, Bình Dương 304.810, Đồng Nai 119.444, Tây Ninh 102.004. Về tình hình điều trị, trong ngày có 38.911 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.589.436 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.246 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.418 ca, thở oxy dòng cao HFNC 421 ca, thở máy không xâm lấn 104 ca, thở máy xâm lấn 294 ca, ECMO 9 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 4 tháng 3 ghi nhận 97 ca tử vong tại Hà Nội, 18, Nam Định 14 ca trong 2 ngày, Quảng Nam
9. Nghệ An, 6. Thái Nguyên, 6. Đà Nẵng, 5. Hà Giang, 3. Quảng Bình, 3. Bình Phước, 2. Bình Thuận, 2. Đắk Lắk, 2. Đồng Tháp, 2. Gia Lai, 2. Hòa Bình, 2. Kiên Giang, 2. Lào Cai, 2. Phú Thọ, 2. Quảng Ninh, 2. Tây Ninh, 2. Thành phố Hồ Chí Minh, 2. An Giang, 1. Bắc Ninh, 1. Bình Dương, 1. Cà Mau, 1. Cao Bằng, 1. Đắk Nông, 1. Hậu Giang, 1. Ninh Bình, 1. Yên Bái, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 97 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.644 ca, chiếm tỷ lệ 1% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 3 tháng 3 có 645.805 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 196.320.242 liều.